Ôi, chào Seven. Ủa, sáng vào giờ chào tôi cái, chiều cũng vào chào tôi cái luôn à? Kinh nhở, đúng là ngày nghỉ Tết tôi khác, rảnh, rảnh giống tôi. Xin chào tất cả mọi người, chào mừng tất cả các bạn đến con game Assassin's Creed Odyssey, và chúng ta sẽ tiếp tục cuộc hành trình của nhân trình Alesios tại nước Hy Lạp cổ đại. Như mọi khi chúng ta bắt đầu chế độ du lịch khám phá trước để tìm hiểu một chút về bối cảnh lịch sử của đất nước Hy Lạp thời kỳ này. Rồi, lần này chúng ta tìm hiểu về kịch, đúng không? Kịch của Hy Lạp cổ đại. To one of the most prestigious places in Greece, the theater. I'd tell you, but I think it's best to let the actors speak for themselves. Okay. The theater was where audiences gathered to watch plays. They were the highest form of art in Greece, and people saw theater as a symbol of complete harmony between the mortal world and the divine. When you're done taking in the sights and sounds, come see me, and we'll talk more. Until then, wanderer. Trên này là cái mẹo gì? Deus Ex Machina. Cần trục. Cái này là cái kiểu gọi là đạo cụ sân khấu, đúng không? Theater is not just part Đúng rồi, of tiếp tục tiết học lịch sử cổ đại, chuẩn luôn. of Greek culture. In Athens, comedies and dramas originated from the dancing and singing performed by members of the cult of Dionysus. Thật sự con game cái dòng Assassin's Creed kể từ khi mà có cái phần Origin trở đi có cái trò học lịch sử ấy cũng khá hay. Chúng ta không học thì hơi phí. Nó phí cả một cái chế độ mà hãng Ubisoft họ rất là bỏ công sức bỏ ra làm. Nó cũng đồng thời chúng ta hiểu thêm rất là nhiều những cái thứ mà nó xuất hiện ở trong con game ở phần nội dung chính. Was built on the slope of the Acropolis. During the 5th century BCE,
Theater became intertwined with Vì thế cho nên là mặc dù làm cái này đi học tiết lịch sử này nó hơi mất thời gian, mỗi lần mất tầm nửa tiếng, nhưng mà tôi vẫn cố gắng trước mỗi lần chơi là vào học lịch sử nửa tiếng đã chơi. Đấy. Plato coined the term theatrocracy to describe his city's politics. Nội dung chính kịch của Athens có 3 loại chính kịch: hài kịch, bi kịch và kịch satyr gay cấn. Những vở kịch này không chỉ là những câu chuyện kịch tính mà còn là những màn trình diễn hoàn chỉnh kèm theo âm nhạc, ca hát và khiêu vũ. Những yếu tố này kết hợp lại để tạo thành một sự tôn vinh tinh tế đối với thần Dionysos. Tác phẩm của các nhà bi kịch nổi tiếng như là Aeschylus, Sophocles, Euripides và tác phẩm của nhà thơ truyện tranh Aristophanes. Tên người lão là khó đọc vãi chưởng. Rồi cái lão Aeschylus này thì ra đời vào năm 525 trước công nguyên. Ông là thành viên của một gia đình quý tộc giàu có và đã có mặt trong nhiều trận chiến nổi tiếng, bao gồm trận Marathon, trận Salamis và trận Plataea. Do đó chiến tranh Hy Lạp Ba Tư ảnh hưởng nặng nề đến công việc của ông với tư cách là một nhà viết kịch. Và bi kịch đầu tiên của ông là vở The Persians, những người Ba Tư làm lễ kỷ niệm trận chiến Salamis. Sophocles là ra đời vài năm trước trận đánh của chiến của Marathon vào năm 490 trước công nguyên. Ông ấy là bạn của Pericles và đã viết vô cùng sung mãn, sao dùng cái tính từ dĩ nhỉ, hơn 120 vở kịch trong cuộc đời của mình. Uầy, kinh vãi ạ, cả đời viết tận 120 vở luôn ạ, khiếp thật, bao gồm cả Oedipus Rex và Ajax và Electra. Euripides là người trẻ tuổi nhất trong số 3 nhà bi kịch gia, được sinh ra vào năm 480 trước công nguyên. Trước công nguyên mà nó phải đếm lùi 490 rồi lùi dần đến 480. Trong số không giống như Aeschylus và Sophocles, ông xuất thân trong một gia đình khiêm tốn và mặc dù các vở kịch của ông không được nổi tiếng như hai người kia, chúng đã trở nên rất thành công sau khi ông qua đời. Ông đã đưa ra nhiều đổi mới cho sân khấu, đặc biệt là trong lĩnh vực âm nhạc. Aristophanes là một nhà viết kịch truyện tranh, mặc dù ông được coi là cha đẻ của hài kịch. Ít người biết về cuộc đời của ông, những gì được biết đến là ông là một người đề xướng hòa bình, và các vở kịch của ông thường đề cập đến chính trị Athens. Các mục tiêu thường xuyên nhất trong các vở kịch của ông ấy là Cleon, Euripides, Socrates và những người ngụy biện, gọi là những người hùng biện khác thì đúng hơn. Cái này chính là những cái nhân vật này chúng ta từng gặp ở trong chính ở trong nhiệm vụ chính mà tôi vừa chơi ở lần trước ấy, chơi buổi sáng. Aeschylus thì chúng ta không gặp, nhưng mà chúng ta đã gặp được Socrates này, gặp được cả Euripides, cả lão Sophocles và cái lão Aristophanes chúng ta gặp hết rồi ở bữa tiệc của Pericles. Lên Google search satyr là cái gì vậy trời? Thế nào nhỉ? Gọi là satyr tôi nghĩ như là tôi chỉ biết satyr là cái kiểu là chỉ cái sinh vật có hai chân là dê ấy. Mình người chân dê ấy, và đầu cũng có sừng dê ấy. Lấy gọi là con sinh vật satyr ở trong thần thoại Hy Lạp. Còn tôi thì có tại sao trong kịch lại có cái vụ thể loại kịch satyr là kịch như nào tôi cũng chịu, đã hiểu luôn. Theatrical competitions were held in the sanctuary of Dionysus Eleutherius, god of wine and patron of drama. Dionysus was the son of Zeus and a mortal woman named Semele. Stories say that Zeus, who had fallen in love with Semele, appeared to her holding a lightning bolt in his hand. Semele was tragically struck dead by the lightning, but Zeus managed to save her unborn child, keeping the embryo in his thigh until it fully gestated. Trưởng ông Zeus cùng bà vợ bị sét đánh chết ạ. Khổ vai. Sự hiện trước mặt vợ và cùng tiếng sét ở trong tay đánh chết luôn bà vợ. Vâng, thật là rất bố đời thật. Nhà hát Dionysos tồn tại ngày nay có từ thế kỷ thứ 4 trước công nguyên. Chả. Khi chính khách Lycurgus tổ chức lại thánh địa, nó có một dàn nhạc tròn với một xiên đá hoặc sân khấu ở phía trước nó. Tuy nhiên các nhà khảo cổ tin rằng hình dạng ban đầu của dàn nhạc là một hình vuông.
Vào thời kỳ Hy Lạp hóa, 67 ngai vàng bằng đá cẩm thạch dành riêng cho các quan chức thành phố đã được hiện vào xung quanh giàn nhạc. Ở giữa hàng ghế này là một chỗ ngồi dành cho linh mục của Dionysos. Trong thời kỳ La Mã, một sân khấu mới được xây dựng để tôn vinh cả thần và hoàng đế Nero, bạo chúa Nero à. Và các ghế phụ dành cho khách danh dự, đúng không? Được thêm vào xung quanh rìa giàn nhạc. Đây là gì? Đền Dionysos. Trong thời kỳ cổ đại, Dionysos là vị thần quan trọng nhất của Athens sau chính Athena. Ông được tôn thờ là ở cả bên trong và bên ngoài thành phố, và lễ hội dành riêng cho ông Dionysia vĩ đại không chỉ tích hợp là như nào? Tức không chỉ bao gồm cả công dân mà còn cả những tín đồ và người nước ngoài từ các thuộc địa khác tới tham gia, đúng không? Dionysos được miêu tả như một vị thần hai mặt, cả người và động vật, nam và nữ, trẻ và già. What the hell? Tức là cái lão Dionysos này là một kiểu là vị thần mà không có giới tính xác định ấy. Có thể là nam, có thể là nữ, có thể là người, mà có thể là động vật, có thể già, có thể trẻ. Vãi, ảo diệu vậy. Anh ta đối phó với những vụ giết người, điên loạn và bạo lực, nhưng cũng là vị thần đẹp nhất khi nói đến người phàm. Tưởng đẹp nhất phải là Aphrodite nhỉ? The Bacchae, một vở bi kịch của Euripides, nhấn mạnh tính hai mặt của Dionysos. Trong vở kịch, những người thờ phụng vị thần rất ngọt ngào và vui vẻ, như một vị vua tên là Pentheus cũng bị giết hại nhân danh ông ta. In Athens, there were three festivals that honored Dionysus with drama performances: the rustic Dionysias, the Linnea, and the great Dionysia. For the rustic Dionysia, each deme of Attica organized their own Dionysiac procession. The parades were full of phallic songs, dances, and symbols meant to signify fertility, and participants wore drunkard masks and sang bawdy lyrics about the god. The Linnea was the oldest Dionysian festival. It was exclusively reserved for Greek citizens and mostly made up of comedy performances. Finally, the Great Dionysia was the most important festival. Taking place over several days, it began with a parade called a Phallophori, followed by a dithyramb contest, and ending with consecrated drama competitions. Điều từ của Hy Lạp ấy. Từ năm 450 trước công trở đi, thành phố Athens cho công dân nghèo vé xem kịch miễn phí. Thời này làm gì có phim kịch cơ mà. Trị giá bằng 2 oboloi. Sáng kiến này được cung cấp bởi một quỹ công cộng có tên là Theoricon. Tiền cho kính đeo là thế nào? Và nó bao gồm việc phân phối các mã thông báo đặc biệt hoặc biểu tượng. Mục đích của Theoricon có thể là đảm bảo những công dân nghèo không bị từ chối vào rạp. Dịch vụ này sau đó được mở rộng cho mọi công dân, không phân biệt giàu nghèo. Kinh nhở, phúc lợi xã hội ghê vậy. Thời cổ đại mà còn bố đời hơn cả hiện đại ạ. Nhiều đồng tiền mã hóa cho nhà hát của Athens đã được bảo tồn. Chúng giống như những đồng xu hiện đại được đóng dấu với dầu của nữ thần Athena và một con sư tử, hoặc một con cú. Ở mặt trái chúng có các chữ cái trong bảng chữ cái Hy Lạp tương ứng với các phần và chỗ ngồi khác nhau trong khán phòng. Dionysos, thần rượu nho. Nhưng mà ở đây chúng ta sẽ rất đều biết là thần Dionysos là thần rượu nho, nhưng mà nhờ có cái chương trình học lịch sử, tiết học lịch sử, chúng ta biết thêm là hóa ra thần này, ông thần này còn bảo trợ cả số kịch ạ. The Xiên là khu vực hậu trường đấy, cất giữ các trang phục. Chỗ này là chỗ hậu trường đây. Từ Xiên, từ Xiên này, từ gốc tiếng Anh này được dịch ra như nào? Có nghĩa là lều hoặc túp lều. Lều thì có thể là từ H. Cứ bỏ qua đi. Cho thấy rằng các phiên bản cũ hơn của cấu trúc được làm bằng vật liệu dễ hư hỏng và chỉ để tạm thời. Tuy nhiên, thời gian ngôi đền đã trải qua nhiều thay đổi. Ngôi nhà sân khấu kiên cố đầu tiên được xây dựng ở Athens vào năm 330 trước công nguyên. Nó có các dấu trúc hình chiếu gọi là Parakenia ở mỗi đầu. Và mỗi khu rừng được gọi là Proskenion đã được thêm vào sau đó cùng với Proskenion và là Logeon nhô cao vào một
Mặt tiền phía trên được gọi là Ekenium. Tôi đến líu lưỡi với cái từ này. Có những lỗ hở lớn gọi là triomata. Cùng với nhau, tất cả các cấu trúc này đã cung cấp cho các diễn viên một số cách khác nhau để vào ra khỏi sân khấu. Rồi, nói chung là cái sân khấu của cái thời kỳ cổ đại này họ cũng làm khá là cầu kỳ, và nó cũng gần với sân khấu hiện đại, rất gần với sân khấu hiện đại, chẳng qua là họ không có được những kiểu như là đèn sân khấu hay những cái thiết bị kiểu điện tử, tủ điện như bây giờ đó. Was supervised by the head magistrate known as the Archon, who was assisted by 12 other magistrates. Among his duties, the Archon picked Korigoi, rich Athenian citizens responsible for providing the budget for rehearsals and performances. 2 days before the Dionysia, a ceremony called the Proagon took place, where playwrights introduced their work. The Dionysia finally began in earnest, with a procession to the god's temple, followed by sacrifices and a symposium. The next 2 days centered on dithyramb contests, while the final 4 days were dedicated to drama competitions. The contest's outcomes were decided by 10 judges, who were appointed at random by the Archon. The judges placed their votes in an urn, and 5 of the votes were randomly picked to determine the winner. Chưa ra dịch vụ công cộng quan trọng và bắt buộc. Mỗi năm vài tháng trước lễ Dionysia, quan chương trình sẽ chỉ định 3 vũ đạo tài trợ cho các vở bi kịch và 3 người tài trợ các vở hài kịch. Đây những người này, những người gọi là trong vừa rồi chúng ta xem gọi là những công dân giàu có phải bỏ tiền ra để tài trợ cho những cái lễ hội này. Những công dân được chỉ định được lựa chọn hoàn toàn dựa trên mức độ giàu có của họ. Nhiệm vụ của các vũ công tập trung chủ yếu vào việc tài trợ cho dàn đồng ca, đặc biệt là tuyển dụng, định mức và hỗ trợ của họ. Họ cũng phải cung cấp một không gian diễn tập nếu một vở kịch chiến thắng trong một cuộc thi kịch tính, cuộc thi kịch. Người biên đạo sẽ cung cấp cho những người chiến thắng một bữa ăn thịnh soạn. Là Choregos được trao để có uy tín lớn và sự chấp thuận của công chúng. Khi một vở kịch đoạt giải tại liên hoan, dàn hợp xướng của nó đã được trao vương miện cùng với nhà viết kịch. Hơn nữa, đội hợp xướng chiến thắng dự kiến sẽ xây dựng một tượng đài gần nhà hát với một dòng chữ kỷ niệm thành tích của ông. Rồi, nói chung là kiểu khi mà mỗi lần có cái lễ hội này thì người ta sẽ bắt đầu kiểu thi đấu, gọi thi kịch ấy. Có đội gồm cả nhà tài trợ, cả biên đạo, nhà viết kịch, biên kịch các kiểu luôn, rồi vũ công, diễn viên, đủ hết. Bàn thờ được hiến dâng cho Dionysius được cho là đã đặt ở trung tâm của dàn nhạc của nhà hát. Bàn thờ trung tâm này sẽ là điểm của vũ điệu hợp xướng. Tuy nhiên, một số nhà khảo cổ cho rằng bàn thờ thực sự nằm ở phía bên của dàn nhạc, và cũng đã có tranh luận về việc liệu nó có phải là một vật cố định trong nhà hát hay không. Bàn thờ đã được sử dụng cho các nghi lễ tôn giáo trước đây, và sau khi biểu diễn, Dionysus được tôn thờ với các lễ cúng thực phẩm và hiến tế các động vật như là gia súc, cừu, lợn, gà, dê. Ông cũng được mời rượu xứng đáng với danh hiệu thần rượu. Đương nhiên là không tế rượu cho thần rượu thì còn tế cái gì nữa. Ngoài những công dụng thiêng liêng, bàn thờ còn có thể hoạt động như một tài sản sân khấu trong các vở kịch khác nhau, như là lăng mộ của Agamemnon trong Troy và những màn trình diễn của Delphi trong Eumenides. All Athenian stage actors were male, regardless of whether they were playing men. Cái này giống cái hí kịch của bọn Trung Quốc ngày xưa ấy. Bọn Trung Quốc ngày xưa là cái hí kịch của nó là tất cả cái diễn viên hát hí kịch, diễn kịch, chúng nó là toàn là nam hết, kể cả vai nữ cũng phải là nam đóng. Nếu mà vai nữ sẽ là nam hóa cải trang, đánh phấn các kiểu trang điểm thành kiểu nữ. Or stage. The skene could be painted to represent backdrops like palaces, temples, những kiểu điểm chung của thời xưa nhỉ, thời cổ đại cũng dị thật. Cái thể loại kiểu kịch cọt này chỉ có nam được đóng á. Dù châu Á và Trung Quốc hay là dù châu Âu là kiểu Hy Lạp như này. For tragedies, they were adorned with magnificent clothes, while for comedies, actors playing male characters wore hugely exaggerated phalluses, probably to maximize. Có phóng đại nữa. Ok, fine, khiếu hài hước hay đấy.
Khóa khiếu hài hước rất là phồn thực. Theo như chúng ta biết, các diễn viên ở thế kỷ thứ 5 trước công nguyên đến từ các gia đình sân khấu được phân chia nghiêm ngặt giữa hài kịch và bi kịch. Ví dụ cả Aeschylus và Euripides đều có ít nhất một cậu con trai diễn viên bi kịch. Tương tự Aristophanes có lẽ có 6 người con trở thành nhà thơ hoặc diễn viên truyện tranh. Truyền thống gia đình vãi. Tất cả những diễn viên nhà thơ này đều xuất thân từ những gia đình giàu có lẽ đó có lẽ là chuẩn mực vào thời điểm đó. Đương nhiên rồi, không giàu thì mấy ông ấy thời gian làm sao mấy ông ấy không mà nghèo, người ta phải lo cơm áo gạo tiền, người ta thời gian đâu ra đi sáng tác. Vào thế kỷ thứ 4 trước công nguyên, các diễn viên bắt đầu làm lu mờ sự nổi tiếng của các nhà thơ, trở thành những người nổi tiếng thành đạt đi du lịch từ thành phố này sang thành phố khác. Tôi nghĩ đây không hẳn là đi du lịch mà gọi là đi lưu diễn thì đúng hơn. Một trong những điểm đến phổ biến nhất cho các diễn viên là Macedon. Vị vua Philip đệ nhị của Macedon được cho là một người hâm mộ lớn của kịch. Thời này vì phim truyền hình. The centerpiece of the theater was the orchestra, or dancing place. It was a large, circular area that hosted choral performances, religious rites, and presumably, acting. Choruses were composed of men wearing masks and costumes. Any Athenian citizen could be choretai, as long as they were selected by the nghĩa là kiểu là kiểu như là chorus sáng members tác also served as the equivalent of a curtain, as their tác giả entrance truyện and tranh ấy. exit marked the beginning and end of the play. Tôi chả hiểu lắm. Costumes and masks Không biết là có produced vấn đề for dịch the thuật có bị chorus sai for lầm every gì ở đây play, không? and they were often just as impressive and elaborate as the performances. For example, Aristophanes' comedies feature the chorus dressing as wasps, frogs, birds, clouds, and islands. One of his plays, The Knights, even had men riding other men dressed as horses. Uầy, quả là anh chụp ngoài đời thì hiện đại đấy. Giờ cái nhà hát thì nó tan hoang rồi. Đúng rồi, là có cái phải trên này chỗ cái rạp này, chỗ gọi là cánh sân khấu ở cánh gà các thứ ấy. Sau đây chỗ này là bây giờ biểu diễn kiểu cái này chỗ gọi là ca múa nhạc này. Vừa đọc xong. Các diễn viên truyện tranh. What the fuck? Ok fine, các diễn viên truyện tranh và bi kịch. Tôi nghĩ chắc không phải. Nếu mà comic thì đúng là truyện tranh thật. Nếu mà kiểu diễn viên hài kịch thì sẽ là comedy chứ phải comic. Từ comedy mới là hài kịch mà. Các diễn viên truyện, tôi nghĩ chắc là các diễn viên hài kịch và bi kịch sử dụng giọng nói của họ để truyền tải lời của vở kịch, nhưng họ cũng dựa vào giao tiếp không lời và ngôn ngữ cơ thể để thực hiện vai diễn của mình. Các diễn viên có cách cử chỉ cụ thể của riêng họ được gọi là cheironomia, có nghĩa là luật của bàn tay. Do không gian rộng lớn mà họ biểu diễn cũng như mặt nạ họ đeo, các diễn viên phụ thuộc vào các chuyển động rộng của cử chỉ được hệ thống hóa để truyền tải rõ ràng cảm xúc của họ tới khán giả. Ghê vậy. Cũng hợp lý. Bởi vì thật ra thì một cái không gian rộng như thế này để mà nói mà cho những người mà ngồi tít tận trên này họ nghe được rõ ấy, thì nó thật sự ở cái không gian ngoài trời này thật sự là phải có cái họng khá là to ấy, phải có giọng nói khá to và khỏe mới đủ sức để nói cho những người ngồi tít tận những cái ghế xa nhất này có thể nghe được. Thì có lẽ là kịch thời cổ đại họ chủ yếu diễn tả và động tác là chính, ít nói thôi. Các tư thế khác nhau hoặc schemata đã tạo nên cheironomia được dạy ở các trường thể dục dụng cụ, trường hùng biện và trường sân khấu. Mặc dù phần lớn các tiết mục về cử chỉ đã bị mất, các nhà sử học đã có thể tái tạo lại các bộ phận của chứng cheironomia bằng cách kiểm tra nghệ thuật trên một số bình cổ. Kể chuyện bằng tranh à? Có lẽ thế. Athens' Theatron, or performance space, could seat up to 17,000 people, nearly a tenth of the population of Attica. Its excellent acoustics made it ideal for drama, but it was also sometimes used for political meetings and parades. The theater was accessible to everybody. This did not mean that seating was free, though.
The first rows were normally where priests and public officials sat, while the central part of the auditorium was reserved for ambassadors and guests of honor. There is also evidence that men and women sat separately. In general, theater audiences were emotional and noisy. During performances, they would shout, curse, and throw things depending on their mood. Thật là hết chửi rồi, ném đồ. Công nhận nếu mà một cái đám đông mà nó ồn như thế thì không, cái việc mà diễn kịch bằng chủ yếu bằng lời nói là rất khả thi, chủ yếu diễn kịch như kiểu diễn kịch câm là chính. Ảnh này anh chụp nhà hát Tarsos vào năm 2005 à? Tàn tích còn lại. Ban đầu văn bản và âm nhạc của vở kịch không được bảo tồn và màn trình diễn của vở kịch được cho là một trải nghiệm độc đáo dành riêng cho các cuộc thi sân khấu. Văn bản này có thể được gia đình các diễn viên và tác giả lưu trữ, nhưng nếu không thì nó không được phổ biến rộng rãi. Theo thời gian, sự phổ biến ngày càng tăng của vở kịch ngoài Attica khiến việc diễn lại các vở kịch cũ trở nên thời thượng hơn. Sau đó các kịch bản sân khấu bắt đầu được lưu hành tự do hơn dưới dạng các cuộn giấy cói. Quá trình sao chép kịch bản được thực hiện trong các xưởng, đặc biệt bởi những người ghi chép biết chữ. Các bản sao không phải lúc nào cũng hoàn hảo và đôi khi văn bản của vở kịch sẽ bị thay đổi. Những thay đổi này vẫn được thực hiện và kết quả là nhiều phiên bản của các vở kịch khác nhau đã được lưu hành qua Athens giữa thế kỷ thứ tư và thứ 5 trước công nguyên và đến thế kỷ thứ tư trước công nguyên. Nhà hùng biện người Athens là Lycurgus, gọi thế đi, mới thi hành một sắc lệnh. Điều đó đã tạo ra một quy chuẩn cố định cho các vở bi kịch, bao gồm các phiên bản cuối cùng và Masterfuck, các phiên bản cuối cùng và cuối cùng của các vở kịch của Aeschylus, Sophocles và Euripides. Ôi, kết thúc chuyến tham quan. Hello again, wanderer. I hope your visit Là bài was kiểm tra. entertaining. Though all art forms were important in Greek culture, none had the same prestige as theater, which provided a unique experience with every performance. Is there anything else you'd like to do? Kiểm tra đi. Really? Then let's begin. Who was Dionysus' mother? Mẹ của Dionysus là ai? Semele. Correct. Unfortunately, Semele died before her son was born, but Zeus saved the unborn baby and raised him as a god. Next, another question. Which competitions took place on the second and third days of the great Dionysia? Thứ hai, thứ ba à? Ithram thì phải. Yes, the Theramvi were hymns dedicated to Dionysus, and the Thyrambos contests were held on the second and third days of the festival. And finally, the last question. Which of the following is the oldest festival dedicated to Dionysus? Dionysia vĩ đại. The Great Dionysia was one of the largest festivals dedicated to the god, but not the oldest. Try a different answer. Damn. Thế sao Dionysia một bạc à? Người Adonia. Cái này. The rustic Dionysia was not the oldest Dionysiac festival. Keep trying. Chỉ có mỗi line. You are correct. The Linnea was the oldest Dionysiac festival. Congratulations, wanderer. You're a very studious theater goer. Rồi, điểm khám phá tiếp theo ở đâu? I appreciate your enthusiasm, wanderer. Come with me. Kẻ lang thang. Thành viên khám phá Cosmos. À, giờ chúng ta thể chuyển điều khiển thành viên khám phá Cosmos để đi chơi chế độ này. Thần và tình yêu. Khám phá Acrocorinth và khám phá mối quan hệ giữa các vị thần và sự lãng mạn. Cái này mất 10 phút. Rồi, cái này sẽ là lần sau chúng ta tìm hiểu. Giờ tôi sẽ tìm hiểu cái thứ này.
Giờ ta bắt đầu quay về phần chơi chính. Game phải khởi động mất một lúc. Lần chơi trước, lần chơi buổi sáng là tôi thế nào nhỉ? Tham gia cái buổi tiệc của lão Pericles, gặp được Socrates, mấy cái lão viết kịch, đấy, ba cái lão viết kịch, Aristophanes rồi Euripides các kiểu gì đấy. Thêm cái lão này rất bệnh hoạn là cái lão Alcibiades, cái lão mặn vãi chưởng, cái lão đấy cái thể loại gì lão cũng chơi được ạ. Hệ trai gái rồi cả dê cũng chơi tuốt ạ, kinh dị vãi chưởng, khiếp thật. Nói chung là đến đấy chúng ta được tìm hiểu được là chơi ở game Crash rồi. Đến đấy chúng ta mới tìm hiểu được là có khả năng là cái bà mẹ của nhân vật chính, là bà mẹ chúng ta ấy, là bà ấy có khả năng xuất hiện ở 3 nơi. Ý là thứ nhất là ở thánh địa ở đâu? Thứ nhất là thành phố Argos, thứ hai là ở Corinth, và thứ ba là ở Chaos, ở hòn đảo cướp biển. Thế rồi đến 3 nơi, lần lượt 3 nơi đó tìm hiểu, tìm kiếm thông tin. Thì tôi định là sẽ bắt đầu đi Argos trước, Argos đầu tiên. Sargon không phải là người bán hàng bình thường, nhưng mà cái lão Sargon thì như bán hàng theo kiểu là bán hàng kiểu vật phẩm mua trả tiền hay sao ấy. Tôi chơi Crash thì không ấy được, không mua được cái kiểu đấy. Đây, nhà của lão bác sĩ đúng không? Hippokrates. Vị học giả về y thuật rất là nổi tiếng thời y học cổ đại. Đông người này chờ xếp hàng khám bệnh à? Look, you insignificant peon. Tell me where he is, or by Ira, I'll burn this clinic to the ground with you in it. I already told you what I know. I don't ask much. Hippokrates must show humility to ensure public order. Prostrate himself before the gods and declare that his skills are God's given. But that won't help his patients. It'll just take him away from his work. If Hippokrates thinks he can disrupt social order to make himself into a demigod of healing, well, perhaps the gods themselves will have their revenge. Vụ này khuyên nên nói nhẹ nhàng thôi, không nên đe dọa. Who are you? I'm looking for a man named Hippokrates. Yet another crazed follower of the madman himself. Tell your impious master that unless he makes a public apology and soon,
This priestess of Ira will gather an army of faithful and shut him down. Nói chung là chữa bệnh kiểu theo kiểu khoa học, kiểu Hippokrates là bị mâu thuẫn với kiểu chữa bệnh của bọn người tín, theo kiểu của bọn tín, của bọn tôn giáo. Khổ thật. He believes that beyond praying, people can take their health into their own hands and make themselves well. Fascinating. Can I speak with him? I'm sorry, he isn't here. I need to meet Hippokrates. Is he in Argolis at least? Yes, but he's gone southeast of Hera's Watch to help the sick and injured. Is this his workshop? It's Hippokrates' clinic. Here we study healing, offer treatments, and provide care to anyone who asks. Why not work with the priests in the sanctuary of Asclepios? It's what this region is known for, right? The priests try their best, but their methods are stuck in the past. Hippokrates is researching new cures and treatments. I'll find him. If you're going to meet Hippokrates, could I trouble you with a small Tiện thể nhiều việc à? Depends what it is. I want you to bring him some equipment. He was in such a hurry, he left it behind. What kind of equipment? Just medical necessities. Knives and gut for sutures, bandages. Oh, Dao để mổ, and an enema khâu, bag for clearing the bowels. thuốc sổ thông thường. Better be properly wrapped. I could bring that to Nói Hippokrates. chung là Hippokrates hình như thời kỳ này đã bắt đầu manh nha cái việc là gì ạ? Hình như là gọi là phẫu thuật đấy, chữa bệnh một cách phẫu thuật. Đòi tiền thế nhỉ? Mình đến thuê cơ mà. Don't come free. Here, take this. Though perhaps Hippokrates can teach you something about helping those in need when you speak with him. How will I know who I'm looking for? Head southeast of Hera's Watch, near the cave of Pan. He'll be Pan. standing before a long line of sick people. You'll know him by his Tôi nhớ chỗ đấy rồi. bald spot, though I wouldn't mention it. Hippokrates hói à? Công nghệ ngu gì là miễn phí. Tất nhiên là có một số trường hợp trong các cái tôi thấy các cái NPC trong game này nó khổ quá hay tôi không đòi tiền thôi. Thế còn thằng nào đòi được thì tôi đòi ngay. Trả tội deck là miễn phí cả. Đây cái hang động của Pan đây là trước. Không tìm được cái hòm ở trong này. Chỗ này là thánh Heraion của Argos. Ok, tele. Hang động của Pan kia trên kia. Chỗ này không leo được. Rồi. Không nhìn ra được cái hòm này nhỉ? Có một dương ở đây. Sao rồi? Nói chuyện lão kia đã. So, what has caused this man's condition? An excess of phlegm, Doctor. In the immediate sense, yes. But more importantly, he suffers from neglect. Neglect? Good food, warm clothing, so much could have helped. But since other caretakers assumed his condition was a punishment from the gods, they neglected him. Challenging tradition. Huh. You must be Hippokrates. Yes, I'm also very busy. This will only take a moment. I won't keep you away from your patients and your students. Observation, experience, and experimentation are crucial for treatment. My followers are learning that. I've come from your clinic in Argos, so Stratos asked me to give you this.
I knew I forgot some things. Sostratos is a good physician, but a better apprentice there is none. Did you ask him to pay you for this delivery? Of course I did. Đương nhiên I'm rồi, Alexios. người lý anh thuê cơ mà. Ungenerous, but honest at least. What can I call you, Mistios? Alexios of Sparta. What did you come here for, Alexios of Sparta? Alexios xứ Sparta. I've been searching for a Spartan woman. What makes you think I would know her? I was told you may have helped her a long time ago. Maybe the priests at the sanctuary of Asclepios can help. They keep detailed records of all who pass through. Please, Hippokrates, I came very far to meet you. As did this patient, and the one before him, and the one before her. My patients need me, but my notes on diseases of the mind were taken. Retrieve them, and I will help you find what you seek. Rồi, không có bữa ăn miễn phí. Muốn lão ấy giúp mình giúp lão đấy. According to Sostratos, you don't like people mentioning your... you know. My what? Cái gì của your tôi? hair. Or lack of it. Yes. Chưa. Yes. Make your jokes while walking around like one of Phidias' sculptures come to life. Where should I look for your notes? For Tyrins, not far from here. Perhaps they'll return them if you ask. Or they Khổ cái could pháo đài prepare tôi for clear a béng good nó rồi, nhưng mà with me. quá lâu này thì tôi nghĩ For là me cái pháo to đài tell lại Mistios how reset to lại từ work, đầu. but please, for my sake, do not kill Giết người Nereus. cái phối. Enough blood has been shed in this war. Cái đấy khó nói lắm nhá. Và pháo đài không giết người hơi khó. Did Chrysis take your notes? Ah, you've met the Đi nói có priestess. sợ gì mất tóc. No, Chuẩn. not her, but the local military commander. I can't fault his desperation. Those men suffered terribly from battle fatigue. She would have come here a long time ago, with an injured baby. Are you sure she would have passed through the sanctuary of Asclepios? Đứa bé bị I thương. was a young man then. When I encountered a situation beyond my skills, I would send the patient to the sanctuary. And these priests keep records of their patients. Yes, engraved in stone. Trên đá. The elder priest might remember. What was so interesting about these notes? They were my notes about diseases of the mind, including what the priests call the sacred disease. That's what this patient has. He's losing control of his limbs and throat, sometimes frothing at the mouth. I Sụp fear mép his một kinh nhỉ. breathing will stop next. Rồi, I'll do sẽ my đi. best with what you've told me. Good luck. We're depending on you. Kỳ lạ, chỗ này ở đây hiển thị mục tiêu vị trí có một hòm nhưng không thấy hòm đâu. Chỉ có mấy cái quặng. Cái gì nhỉ? Tôi bảo mình đi đâu nhỉ? Mở khóa một đống nhiệm vụ phụ này. Kiểm tra quốc tịch. Giờ unlock nhiều nhiệm vụ phết. Một số nhiệm vụ kiểu nhiệm vụ này di sản của nhà thơ, cái này là cái nhiệm vụ này tôi còn không biết là nó nhiệm vụ kiểu xanh lam này, nhiệm vụ này nó khác gì nhiệm vụ màu vàng bình thường ấy. Nhận thông tin từ các linh mục trong thánh địa Asclepios. Bác sĩ sẽ gặp bạn ngay. Cái này tôi nghĩ là đi giúp của lão Hippokrates này trước. Bác sĩ trong Argolis. Phía bắc của di tích cổ Perseus. Về bị xa trong pháo đài Tyrins. Di tích cổ Perseus đây, pháo đài Tyrins đây. Từ đây về từ đây đi.
đặt lại điểm chiêu của mình bất kỳ lúc nào từ menu chiêu U. Là phải mất tiền để làm. Pháo đài Tyrin. Hippokrates' notes are well guarded. Why? Chú lão này bị canh gác rất cẩn thận. Các cẩn thận, người ta có mỗi một thằng. Hello. What are you doing here? Hippokrates sent me. Your commander stole his notes, and I think you have them. The ones written by the great Hippokrates himself. I'm sorry. They were burned in the last attack. What? You heard me. The medical tent was burned. At least I memorized the notes before we lost them. I transcribe them when I have time, or when the war subsides. Then you'll have to come with me. A patient Hippokrates is treating will die without your help. I have a patient right here who needs my help. Can't someone else take care of this one? I'm the only doctor here. Now let me work. Khổ vãi trưởng. Ok. Thế chữa bệnh của ông đi. If I leave, what's stopping you from running away? Thinking like a mercenary. Guess I shouldn't be surprised. Then make yourself useful and bring me my bone forceps. Some idiot or another's always borrowing them. Then you'll come treat Hippokrates' patient. You have my word. Is this it? You aren't a half-bad assistant. When I'm done with the surgery, I'll be honored to help Hippokrates. Ok, xong chưa? Might be limping for a while, but Apollo willing, they'll make a full recovery. I'll meet you there. Don't be late. Dìu chiến. Cái dìu dởm này. Lại trở lại chỗ Hippokrates. I don't want to be spotted here.
Hippokrates, how is your patient? You were gone so long. Khổ He vãi didn't ạ. survive. Không kịp. Cứu người này không I'm cứu sorry, người kia. Hippokrates. We took more time because this measles helped me save my own patient. Sometimes science requires tough decisions. If we're finished here, I'll take some time and write down what I remember of your notes, Hippokrates. I'll go see the priests for more information about my mother. Come with me. You've had a busy day. The importance of diet to maintaining one's health cannot be overstated. What good can one apple really do? Well, taken daily, they can keep the doctor away. Khuyên hay à? But Ăn táo hàng to ngày more sức khỏe tốt. serious matters, I know why you're here. You're looking for your mother. You remember her? I was young then. I didn't know how to help. I turned her away. But her look of determination and despair was burned into my mind. It has never left me, and it never will. After, I swore to Apollo that I wouldn't turn away another patient, that I'd dedicate my life to the cause. She made an impression on me. Your brave mother did. She would be happy to know that. I sent your mother to the sanctuary of Asclepius. Tell the elder priest a treatment for the sacred disease will soon be available to any patient who needs it. Then he may talk to you. Thank you for everything, Hippokrates. I'll go see him now. Forgive me, Mistios. There are many who still need my help. Vậy là chúng ta cứ đến thánh địa Asclepios. Ở đây còn 3 nhiệm vụ phụ đây luôn này. Đủ là đủ. Một trái tim cho một cái đầu. Và viết bằng đá. I need to talk to him. He's over there. There he is. Giờ đi nói chuyện với 3 lão linh mục. 1 2 3. Hai lão này cũng là hai người giao nhiệm vụ phụ luôn thì phải. Disgusting! If you're here for your purification bath, you'll have to come back another time. I'm here for information. In that case, you can go straight to Hades. Đến thẳng Hades. I need to know about the Spartan woman who came through here many years ago. Did that eagle of yours shit in your ears? I'm under strict orders not to talk to any mercenaries. Lệnh của ai? Especially not about Spartan women or injured babies. Lệnh của ai? I never mentioned the baby. Think you're so smart? Many women pass through with babies. Now leave me. I have my own problems to deal with. Maybe I can help you. Snakes! Snakes? They're everywhere! Must have escaped from the Tholos. We keep them for treatments, but they invaded the bathhouse. Phải ạ, đi giết rắn rồi. A patient was purifying himself when they slithered in. Turns out he's terrified of snakes. Fell over dead. Now the snakes have made him their home. What if I took care of Đến your thành snake nhà của chúng mới kinh chứ. Would you talk to me Lão then? cứ chết không phải bởi bị rắn cắn chết, mà là bị ngã đập đầu chết ạ. Ngã chết ạ. Sợ quá ngã chết. Sau bọn rắn chui xác lão này làm tổ luôn, kinh vãi chưởng. What does taking a bath have to do with healing the sick? Mình luộc hơi nóng. Lão là bị kiểu phốt hiểu không? Cái thánh địa có quả phốt để rắn sổng chuồng. Rắn để làm thuốc sổng chuồng hại cho bệnh nhân sợ quá ngã chết. Phải cả cái phốt. Quả scandal kinh nó hết. How did all these snakes get loose? And why are there so many at the sanctuary?
Blame Dorios. He's supposed to keep them in the Tholos. Patients with afflictions of the mind are healed by the snakes. Their tongues are like kisses from the gods. I'll clear out these snakes in no time. Icaros could use a good feast. Try not to kill them. Cố không giết Dorios chúng will mới be kinh chứ. furious if you sacred snakes get chopped to bits. Chưa. How am I Thế đối supposed phó to kiểu deal gì? with them? Snakes are drawn to the bath's heat. Sức nóng Flood them tắm. with cold water, and they'll Cái nước lạnh slither chúng back to truyền their ra lỗ home. của chúng. À đúng rồi. Bọn rắn là động vật máu lạnh mà. Chúng nó thích nhiệt, chúng nó thích sưởi nắng các thứ. I'll take care of your snake problem. Then, you'll tell me what I need to know. Rồi. Chứ là nhiệm vụ phụ đúng không? Phải làm nhiệm vụ phụ đã ngày trước thì đã mới nói. Ok. Giờ phải đi mở van xả nước à? Để nước trong bồn tắm nước lạnh vào. Sao tôi cảm thấy nó sẽ đơn giản thế này, đây khoảng không có nguy hiểm gì à? Giống ấy. Thấy nhiệm vụ đơn giản quá thì hơi nghi ngờ. Đường ngầm. That's the pipe. Yeah. Opening it should flood the bath and get rid of the snakes. Làm việc gì đấy? Cái gì đấy? Tiếng giật ca mình. Xong rồi đấy. And is the bathhouse free of snakes? I flooded the bathhouse with cold water. Good riddance. Well? Đâu nói chưa? I took care of the snakes. Now you're going to tell me about the Spartan woman and the baby. I actually don't know anything. Ô, It was before my time. The man who does know is mày chơi Milan. tao ấy hả? He won't tell you. He won't tell anyone anything. À, con cười à? À, Malaki snakes. At least I got a name. mình chết thằng này thì không nhở? Tôi thấy hơi bực đấy. The bathhouse has been snake-free since you cleared them out. Our patients thank you, Mistios. Thì không giết được. Từ từ xem game phát xem có giết được lão này không? Thằng lão này mất dạy thật. Không giết được, lão không có thanh máu. Chạy. Sợ chạy. Bố lão với mình. Đảo bất hạnh. À cái này khác. Kìa. À 82 mét ở kia. Cũng là thằng này tay cũng phải làm một cái nhiệm vụ phụ thằng này nữa thì nó mới nói chuyện với mình. Hẳn là như vậy. Ông này ông chuyên khắc tên những người đến khám bệnh ở đây thì phải. Greetings, đá. everyone. Come to offer Asclepios a sacrifice? No.
but I'm searching for a Spartan mother who may have. The great goddess Ira guides many mothers to the sacred place. Surely I'm too feeble to remember them all. What are these stone slabs for? These are records. We document all who pass through, their illnesses, treatments, so that the glory of Asclepios can be celebrated. Bây giờ đi tìm hết cả bia đá đọc thì phải Then I don't chết need mất. your memory. I just need to find the right stone. Yes, of course. That's very wise indeed. If only I had the time to help you. Lại văn vở đấy. Listen, I'm not here to hurt you. I'm just looking for my mother. It's Chrysis. She's got every priest in the sanctuary under her thumb, and she'll squash anyone who feeds information to the eagle bearer. Con mũi chắc là cũng ở dưới trướng của bọn Cosmos rồi. Just bring me to the stone that can. Chrysis đấy. Follow me then. Quickly. We must be discreet. Lead the way. Viết bằng đá. This way. Over here. If anyone is watching, they'll have my head. What kind of sanctuary isn't safe for its priests? Times have changed, eagle bearer. Khổ ấy, đi kiểu này đang quen chạy rồi. Thậm chí chạy tôi còn thấy chê, cái chạy con này còn chậm nữa. Đi kiểu này. I remember this tale. Lò ra lò dò. During the time of the great Elot revolt, you would have been only a child. I don't need the history, just the details. It tells the tale of a woman with worms in như her cổ họng. throat. Asclepios took off her head so we What could the remove hell? them, then reattached it in her. Tháo đầu ra tôi gắn lại khi ngủ. Definitely not the right one. I wonder what Hippokrates would think of these treatments. Hippokrates is a fine healer. Showed so much promise. Showed? He's healing the sick right now. He puts too much faith in his hands and not enough in the gods. Thời này vẫn rất When là it comes sùng to tín. life and death, Tin I vào thần. prefer hands. Are all the testimonies Mê so tín nhiều. outrageous? Writers today, Thucydides, Euripides, the petulant Aristophanes, all of them try for realism. Chủ nghĩa hiện thực. But what really inspires is greatness, magic, gods. This one tells the tale of a man with sword wounds. A pack of dogs licked him clean, and Eureka, a man's best friend indeed. This is Eureka hopeless. đấy. These stories give people hope, Eagle Bearer. Well, I'm losing mine. Tell me about Chrysis. A very powerful, dangerous woman. But it was not always so. She was abandoned here as a child and taken in by the priests. Taught the ways of the gods. She learned Dạy theo cách của các vị very thần. quickly. Was very strong-willed. And before too long, it was the priests who listened to her. She was loved. But there's an anger in her heart that could not be soothed. And what about this one? Let me guess. It tells the tale of a blind woman who had her eyes licked by snakes. It reads of Sparta. Của Came Sparta. here with Người child. tuổi trẻ. Sought pity from the gods. Why is most of it scratched out? Oh, I'll just tell you. I know this one by heart. The Spartan woman arrived filthy and bleeding from her travels. Chảy máu. We cared for her, gave her food, a bath, and she left. Where she went, I do not know. The child Đứa trẻ could không not thể be cứu. saved. Who does know? Đứa where trẻ she ra chỉ went? con em gái mình, con Deimos đấy. We've been spotted. Lừa là đứa trẻ chết rồi ra nó định bắt mang đứa trẻ đi để nuôi làm ấy. At the Sát thủ. entrance of the sanctuary. I may have something for you. And what Tại do bị phát we hiện rồi. have here? A priest and a mercenary out for a friendly stroll? May the gods be with you, Plistos. I was just on my way to the archives when this Misthios bumped into me. Is that so? And what were you both chatting about so fervently, might I ask? Xạo thôi, I'm nói xạo thôi. filthy and could use a good bath.
The kind priest here was pointing me in the direction of the bathhouse. Yes, that's correct. The bathhouse is right over there. Now, if you'll excuse me. The baths are for healing the sick, not for washing the blood off one's hands. Leave. Còn một người nữa. Ở đâu? Hoàn thành luôn rồi à? Cây ô liu và Hequin, cái này tôi biết cái cây ở đâu rồi. Có điều là ô, nhiệm vụ đấy hết rồi à? 3 ở đây. Còn đây nữa này. Thông tin cuối cùng. Địa ở trường Algolis. Trung tâm thung lũng của những giấc mơ. Đây chẳng có sự chosen. Là chỗ này. Cái cây Hequin là cái chỗ này. Có vụ viết bằng đá nhiệm vụ hỗ trợ. Gặp vị linh mục già cây ô liu Hequin. Tôi nghĩ là đi gặp linh mục già cây nằm ở ngã tư của cây ô liu Hequin. Có lẽ làm nhiệm vụ này trước đi. Hẳn là chỗ này đây. Phía bắc của những giấc mơ. Ngã từ cây ô liu của Hequin là chỗ này. Rồi, đến xem nào. Chị biết kia. Dạ. Nếu mà đúng thì nó phải có báo nhiệm vụ nhỉ? Cây ô liu. Sao kỳ vậy ta? Hay là mình phải đi làm nhiệm vụ chính, nhiệm vụ kia trước? I should watch my step around here. Ui, thiệt luôn. Đến mệt. Có vẻ tôi sai đường rồi. Nên làm cái này trước này thì đúng hơn. Off we go.
được Bắc Kinh ấy. Phải là nhìn nó chắc sát thương ạ. Bây giờ nói chuyện với lão linh mục thứ ba, linh mục cuối cùng xem nào đã. May Asclepius spare her from suffering. Will she live? Not unless the gods heed our prayers. Many sick Athenians have arrived in Argolis recently, and very few have left. This poor girl has the same sickness. Thôi, cứ giúp đã. Anything I can do to help? I was warned of the Eagle Bearer. Wants nothing but drachmi for blood. I was told. We're wasting time, priest. We can discuss what I want when these sick girl's needs are taken care of. Her illness seems to have no cure, and it's spreading. Bệnh gần như không thuốc chữa. Our sacrifices have done little to draw the attention of the gods. Pigs, goats, all have fallen on deaf ears. We need a beast whose blood will ignite these flames for Asclepius to see. What did you have in mind? There is a rumor of a bull with skin as white as snow roaming the sanctuary outskirts. Head west of here, towards the coast. Bring it to me alive, and we'll offer a sacrifice the gods cannot ignore. I'm touched you will help these people, but I know why you're really here. All priests swear oaths to seal our lips in the face of the eagle-bearing Mystios, or forfeit our lives. But I serve the gods and the sick. My oaths are to them. The outskirts are vast. Can you be more specific about the location of the bull? Last I heard, it was grazing on Mount Coryphum, near the Assini ruins. If you're just going to slit its throat, why do you need the bull alive? But we're not just going to slit its throat. First, we pour water on its head. Nó gật đầu. Đúng rồi, quả hiến tế là con vật tế phải đồng ý. Đồng ý hiến tế thì mới được. Or it is impure. To save this many people, we will need the beast's blood, bones, and fat. Tell me about Chrysis. She has everyone terrified. We taught her everything we knew about healing, about the gods. Then she found new teachers, people in masks. Wow, con này theo Cosmos mà. Con này khéo là có một thành viên của hội Cosmos luôn ý. Giết con kiểu bản thân nó được đeo mặt nạ luôn. Một trái tim cho một cái đầu. Nằm cỏ phía bắc của núi Coryphum, phế tích Athene. Tức là chỗ này. À, lần trước là tôi không hoàn thành được cái tàn tích này vì không tìm được cái bia đá cổ. Không biết bây giờ liệu có tìm được không nữa. The white bull. Am I too late? Trắng, quá muộn à. Thật ra cái vấn đề quan trọng nhất là tôi tìm được cái bia đá cổ ở cái chỗ này để hoàn thành cái cuộc này. Thế nhưng mà tôi không tìm thấy. Trái tim con bò thiêng. Con bò bị giết mất rồi. The watch will be vigilant here. Từ
hai đứa ra đi luôn. Không phải, thôi kệ đi. Còn một cái bia đá cổ. Trời ơi, nó ở đâu vậy ta? Tìm nốt cái bia đá thôi là tôi hoàn thành được cái khu vực này. Bực thật. Doesn't look like he died willingly. I'll take his heart for the sacrifice. It'll have to do. Chà. Thế phát hiện được mình ạ. Not the best feeling. Rồi lại quay trở về chỗ cũ. I hope this heart is enough. If they want the whole bowl, they can come get it themselves. Rồi, tele ở khi lâu hơn phi ngựa. Chờ loading map. Ủa, có nhiệm vụ. Có nhiệm vụ. Cái nhiệm vụ là ảnh hưởng không? Ảnh hưởng với sự lựa chọn mình. Xem như nào. Here, healer. Need any help? Ah, the Misthios sent by Zeus. They say you've been working for the good doctor Hippokrates. I came to Argolis to meet him, actually. Hasn't everyone? Rồi bạn I can't Hippokrates. complain though. Ever since he came to Argolis, my business has been booming. Kinh nhỉ, It's bậc luôn. but I can't keep up with the demand for my herbs. Think you could help me? Không ra việc miễn phí nhá. Lady. I don't do favors. Ah, I heard you charge Tính giá exorbitant cắt cổ. prices. I'm sorry, but I don't have that kind of drachmi. I suppose Hippokrates didn't teach you anything about empathy for those in need. You want me to bring it to her? Yes, simple enough. It needs to arrive in one piece. Rồi rồi. All right, I'm in. Giảm giá Thank cũng the được. gods, and you too. May the fates be on your side. Xong luôn à? Sao? À không, đi chuyển. Đi chuyển thảo mộc thôi. Chuyển thuốc. Cũng ngay gần nhiệm vụ chính. The herbalist told me you'd be expecting these. Thank you, Misthios. Here, this is for you. Mình thấy đánh nhau à? Trăm sát thủ.
Giáo thì cũng nằm đến được, nâng chiều này thôi. Xong tiếp chiều này. Did you find the white bull? Chỉ có trái I tim thôi. couldn't bring it back alive. But I did manage to collect its heart. This won't be enough to please Asclepios. The beast died unwillingly, and with just the heart, we'll only be able to pray for one life. Please, Mythios. The white bull you killed was mine. My farm feeds half of Tôi đâu có our giết nó race. đâu. If I die, people will starve. I beg you! My husband was killed by this sickness. I have 2 small children. Who will take Tôi care giàu of them có if I die? à? I am wealthy and will pay you for this blessing. It's okay. Give the sacrifice to them. You did this. You choose whose prayers get heard by the gods. Căng nhở. Bây giờ chỉ cứu 1 trong 3. Khó vãi. Phải lựa chọn ai? Cứu ai? Bỏ ai? Quả là tôi nghĩ là sẽ là chọn người phụ nữ giàu có. Không phải bởi vì là bà ấy giàu mà quan trọng là cái đứa trẻ. Tôi nghĩ là cứu đứa trẻ quan trọng hơn. Chúng ta ưu tiên trẻ con. Còn người nông dân và cô gái thì chúng ta đành xin lỗi họ vậy. Trẻ con tôi nghĩ là nên được ưu tiên hơn. Đâu nhỉ? Tốt, người phụ nữ giàu có. Cô gái như thì cô gái là cái đứa trẻ này chứ nhỉ? Đâu nhỉ? Tốt, người phụ nữ giàu có. Cô gái như thì cô gái là cái đứa trẻ này chứ nhỉ? Bà này bảo là cứu như chồng bà ấy sao ấy. Cô gái. I know what it's like to be small and forsaken. Đúng rồi, cô gái chuẩn luôn. You regret this. Not an easy choice, Hồi lựa Mystios. chọn dễ dàng thật. But it's been made. The rest is in the hands of the gods. I did my part, priest. The Spartan woman you're after. You've met her? Her visit to the sanctuary is legendary. Kìa, huyền thoại mới kinh. It was before my time. The man you want is Midon, the elder priest. We spoke of her often. That is, before he cut out his tongue. Cut out his tongue? When he's not healing the sick, he's in the guest house. Spends a lot of time being tended to by the servants. Thank you. I won't forget you helped me. And these people won't forget you helped them. Trưởng lão. Tức là chúng ta không nhất thiết phải đến cái chỗ Heck Queen gì đấy để ấy đâu. Để gặp cái lão già khắc bia gì đâu. Mặc kệ. Đâu được việc của chúng ta là được. Này, đảo bất hạnh. Tìm một cô gái. Rồi, hiện tại nhiệm vụ chính là những cái nhiệm vụ này. Có lính canh cửa. Không đơn giản.
Thế là nên clear hết bọn này đã. Ui. Hơi phiền toái à. Trưởng lão đâu? Ai à? Guards! They're dead. And you must be Midon. He doesn't speak. So I've heard. I'm here to find out why. Chrysis did this to him. Aha! I thought he did this to himself. To prove his loyalty to her. Now, why would Chrysis Nhìn want chơi trội. another priest to cut out his tongue? Quả linh mục cũng được ấy. Mẹ trâu già gặm quả non kinh I đấy. want answers from him, not you. Tell me about the Spartan woman. And Già the nhưng baby. mà già nhưng lòng chưa già phải không? Yes or no? Tuổi già nhưng trí chưa già. The Spartan woman. Was her name Mirini? Mirin. They said she had a baby with her. Gật gật. Was it hers? Gật. The baby Rồi. was close to death when they arrived. Midon prayed for its life. Có vẻ đúng là mẹ mình rồi. You saved the child? Không. No? He did everything he could, but the baby was badly wounded. Did she tell you where she was going? Cũng rắc. Không nói là đi đâu. Do all sanctuary priests take their servants to bed? I'm not his Hỏi thứ tư. servant. We share a sacred bond. Không phải người hầu à? Right. I know why Chrysis made you cut out your tongue. The night my mother brought my sister here, you and your priests left her for dead. And Chrysis didn't like you telling the story. That's not what happened! What do you know? You're too young to have been there. He told me the story many times before that witch stole his voice. He tried to save the baby, did everything he could. Flashback này. Rốt cuộc ông đã làm gì? I don't believe you. Dead. How can my baby be dead? I don't know what to tell you. You were lucky she survived as long as she did. Để lúc này lại còn trẻ đấy. My baby! My baby! Listen, there's nothing we can do for you anymore. You'd best be on your way. Praise Hera. They're gone. Khổ vãi. Both gone. Ôi nhưng mà sao bà phải xin xác lại đứa con chứ nhỉ? He wept for Bà that cứ nói là Spartan con mình woman chết so sao far không không thèm from home. lấy Her xác con mình baby cả. barely recognizable, hardly breathing. Kể rõ ràng đi. Please. I need to know. Not even Apollo could save the child. Midon told me how the Spartan woman wept, held the baby in her arms, sang to her, before finally leading her to the gods. Chắc là em gái mình đã tắt thở đấy á. Baby, didn't she? And she made you cut out your tongue to hide the truth. Where is Chrysis? There is an altar where people offer their sick babies to be healed. This is where she took the child. Find it near the statue of Apollo Maleatas, and you'll find Chrysis. People come to this sanctuary to heal, but I come here and find people dying without hope, priests without tongues, and babies left with an insane woman. My mother was a fool to trust any of you. I'm going to find Chrysis, and she's going to pay for what she's done.
Ủa vậy? Hush, my child. May Ira bless our sacred Trisis đây. family. Mụ này của người phá Cosmos mà. Trong phòng ngủ của Trisis có viết Hera gớm ghiếc, bao giờ được cho là chữ viết của một người tôn thờ giận dữ. Một người nói rằng Trisis đã tự viết nó như một lời nhắc nhở về vai trò của cô trong việc phục vụ Cosmos. Cô dành cả cuộc đời bắt cóc trẻ em và nuôi dạy chúng trở thành người hầu của giáo phái khủng khiếp. Một phần trong cô đã từng yêu những đứa trẻ đó, mặc dù phần đó đã chết từ lâu. Và chúng là em gái của mình đây, bây giờ được gọi là Deimos đấy. Deimos được Cassandra, bây giờ biệt danh là Deimos, là được mụ này bắt cóc, đem về nuôi dạy thành sát thủ của hội Cosmos. Mụ ấy ở đâu nhỉ? Đây, nhánh này. Người tử phụng huyết thống level 43, tức là bằng level của tôi bây giờ. Có nên bỏ qua mụ này một thời gian để cho chúng ta quay lại giết không nhỉ? Để level chúng ta cao hơn, giết cho đảm bảo. Có nhiệm vụ phụ này luôn, xử lý với quan tâm. Còn cái nhiệm vụ này kiểu xanh lam này, nó không hiểu là nhiệm vụ như nào. Tìm một cô gái. Xem nào. Đảo bất hạnh, tìm một cô gái. Vậy cái nhiệm vụ vừa rồi chúng ta hoàn thành rồi đấy. Và chúng ta tìm ra danh tính của cái mụ Trisis. Giờ ta đến Corin. Cái mũi ở đâu nhỉ? Level mũi 43 thì cũng không phải là ở cái tầm chỗ này đâu. Người đâu được nhỉ? Mạo hiểm Odyssey. Số mũi ở đâu ta? Và thân mũi không phải thánh địa này à? Nếu mà không thì tôi đi làm cái nhiệm vụ phụ khác đây. So Chrysis is the key to finding my mother. Chết rồi. I must find this Giết nữa kìa. altar of Apollo. Làm sao được? Tôi bỏ mẹ rồi. Nobody will wreck you. Xong.
xử lý với quan tâm. Tìm một cô gái. Cái này tao để sau đi. Ta là thử làm đặt qua làm số nhiệm vụ phụ trước ấy. 112.000 đam. Công sức cày kéo mãi đấy. Nói chung với cái sát thương đến hàng trăm nghìn đam này tôi thấy hình như là nếu mà sau này chúng ta bắt đầu kiểu như xong hết tất cả mọi thứ rồi vào cái phần DLC các thứ là nó sẽ còn sát thương đấy kiểu chuyện bình thường ấy. Nhưng bản thân những cái con quái, cái kẻ địch ở cái tầm đấy nó cũng mạnh ngang như vậy, nó cũng chả gọi là khá khẩm, chả gọi là dễ hơn. Lại là ngày à? Thôi, anh em mặn mòi. Someone like me is always on the move. I've docked my ship in every port. Cái này ẩn dụ vãi chưởng luôn. If you're here for more than the view, I have a task for you. It is crucial this package gets to its proper recipient. It's not for me, but a man named Theodoros. Rồi giao hàng. I'll help, but it's only that little box. One should never judge something by its size, you know. A small thing may very well make a huge impact. You said this package isn't from you. Why do you have it then? It simply came into my hands, that's all. Theodoros asked for my help, like I'm asking for yours now. Why can't this Theodoros deliver it himself? You're a curious one, aren't you? Some questions don't have answers. Sometimes things just are. You've traveled a lot. Where is your favorite place to go? Oh, a personal question. Interesting. The world is filled with beautiful places. To pick my favorite would be like picking my favorite Etera. I could do it, but the answer changes based on my mood. All right. Who am I giving the package to? There's a man named Vardas near the Corinthian military fort. He's one of their stronger assets. And I just tell him it's from you? No, from Theodoros. Don't forget, Theodoros. Khả nghi quá nhỉ. Từ đây giao hàng. Cái này phải đồ nhập pháo đài rồi. Right, Phobos. Come on. Oh yeah. Ella. Better stay đột nhập rồi. Ôi phiền toái, chỗ này khá là đông. Úp cái con. Từ từ. Từ từ. Cũng là chọn con đường khác cho an toàn. Thật sự thì tôi không muốn giết bọn này lắm đâu.
Ui, còn bọn kia nữa. Này. Chết. Ôi, tôi xong rồi. Không kịp rồi. Khổ thế chứ. Thể ngờ được có cái thằng này ngồi ở đấy ạ. Khổ vãi chưởng. You're the Mystios I sent for. What do you want? This is for you. Give it here. Is this some kind of joke? This is a cast of someone's dick. What's this engraving? This is for your wife, Thalia, for when she starts to miss me. Tell me now, who said this? Tự mình nhỉ? Tôi nghĩ là nên nói thật. Do you know a man named Theodoros? Theodoros? He'll pay for this with his life. I'll destroy his men. I'll destroy his ship. He'll regret ever touching Thalia. Không phải rồi. Tôi nghĩ chính là thằng Alcibiades cắm sừng thằng này, sau cũng đổ tội thằng Theodoros. Tôi thấy khả nghi đấy. Mọi chuyện khả nghi thật sự luôn đấy. Không đơn giản. Khả năng là thằng Alcibiades lừa. Alcibiades kìa. Đừng hạ bộ. Sọc đít. Này. Ôi chết rồi. Ôi. Sao mà không chết à? They'll be on high alert here. À, sát thường không chết. Ai. Ông nói sự thật cho tôi biết đi. I was just starting to miss you. I hope you delivered the package. Vardas threatened to kill Theodoros when I told him. I also wasn't expecting the package to be, well, that. It was a nice surprise, wasn't it? I can make another one for you too, if you'd like. Another one? You? It was mine, yes. It looked good, didn't it? I needed to get Theodoros out of the way, and now he will be. I impress myself sometimes. Whatever you say.
Why don't we let our bodies do the talking? Surely you had thoughts of it No. as well when No, you saw the thanks. cast of me. Không. Here, before the gods. Let's make an offering. Cúng dường. Không gay. I'm not interested. Không sex gay nhá. Oh, a shame. Aphrodite would have loved it. Maybe another time. Next ngày mẹ lão này mặn dã man ạ. Sai lầm phải giúp lão này, đáng nhẽ phải để thằng kia đến tìm lão này, xử chết thằng này đi. Quá sai lầm, mẹ đi giúp thằng này. Kinh khủng thật. Đây là nhiệm vụ chính. Odyssey into the past. Ở quản trị Praxila. Cái nhiệm vụ này sự tồi tệ. Khá là lạ. They won't ask any questions. Best keep out of sight. Chỗ này tôi bị một lần nhảy từ trên này xuống cái bị tấn công luôn ạ. Tôi nhảy từ trên này xuống cái đúng vào cái vùng đỏ của nó. Đánh nhau nó còn bị cả thành phố ra quẩy, ra giết. Alcibiades said the Aetera here could help me find my mother. I should look around for Anthusa's whereabouts. Anthusa. Đây hả? Are you Anthusa? Me? Không phải. Anthusa? I could be anyone for you, Lamb. Such less than the Aetera. But do I ever know my way around a haybed? So her name means something to you? Anthusa? She's been around forever, but I never met her. I know the Aetera all work as one, on equal footing. But Anthusa's special. She talks, they listen. I haven't met any Hetera yet. Don't believe all you hear. They sell what a lot of us sell in Corinth. But for them, it's not just about the flesh. They're merchants of a sort, streetwise. Can talk as nice as they look. Sounds like a good trade to work in. You don't want to be an Hetera? Not in my prime anymore, am I? Không còn thời kỳ đỉnh cao nữa. By the time I study già rồi. I'll be serving clients on my deathbed. If the Hetera aren't here, where are they? Their swords are too high and mighty to be down here in the dirt with Hetera này là kiểu như là you want them, you'll find them upon the hill. kiểu như là kỹ nữ vậy. By the temple, keeping Aphrodite's worshippers satisfied. Đền thờ Aphrodite phía nam Acrocorinth.
Đền thờ Aphrodite. Phía nam. Trên chỗ này. Chỉ ở chỗ này thôi, đền Aphrodite. Vừa từ chỗ đấy tele ở đây xong, sau đó tele ngược lại. A temple on top of the Acrocorinth. That's what I'm looking for. Khả năng cao đánh nhau ba thằng này. Who do they think they kỹ năng are? đánh nhau. I need to stop them. Xong. Behind you, Mystios! Here comes some more! That doesn't look right. Còn nữa. Just die! That's it! You should lay down. Oh, shit! Who are they? And why were they? Yeah! They think this temple is dedicated to them. Anthusa trông già vãi. Già hơn cả bà vừa rồi ạ. The Etera? They're much Etera. wiser than we are. They realized their visitors were all getting robbed on the way in. There's no avoiding the monger's men in Corinth. Who walks around with a name like the Monger? Don't let him hear you say that. Last time his name came out of a fool's mouth, the man's tongue was sliced out. So the Monger is a Corinthian criminal. Master of the underground markets. Trường ngầm. He rules Chủ with nhân one thị hand trường open của thị for trường ngầm. money and the other Chợ đen. clenched around the Chủ nhân chợ weapon. đen. A drachmi and blood-hungry monster's what he is. So he's hunting the Hetera. For money? Exactly. Since the Etera bring in so much drachmi, he wants everything they control. The thieves are better off robbing them than us. If you know of the Hetera, À không, đây không phải you know Anthusa. Anthusa. I'm looking for her. They say she's everywhere. Though I've never seen her. But the Edera see everything. I've seen them gather by the spring of Pirene, down the mountain. They meet clients there and then take them elsewhere in secret. Good. Maybe pray to Aphrodite from home next time. They won't be coming back here anytime soon. You taught those thugs a lesson of a lifetime. Mùa xuân ở Pirene. Pirene ở đâu nhỉ? Đây à? Then they'll help? Ah, so Alexios has finally found us. You know me. And you know her. This is Anthusa.
We ăn saw sáo you đỏ. help the worshippers at the temple of Aphrodite. You've proven yourself a friend. Hear that, Icaros? Her sight's as good as yours. Someone also spoke very highly of you. Surprise! Phoebe? Aspasia sent me. I work for her now, remember? But why here? Corinth isn't safe. I had to tell Anthusa you were coming. Aspasia taught me a new word, emissary. That's me. And now Alexios and I have met. See? This is easy. And now I can help you. Thôi rồi, cứ khen cháu nó một I tí. guess that'll be alright. Who knows what I'll get into. Yes! Just make sure you're extra careful. We need to move inside, Alexios. We're not the only ones watching. Come with me, and we'll talk. Can I come? As long as you're quiet. To what do I owe your visit? Alcibiades told me about you. Did he? Go on. I'm looking for a woman from Sparta. A runaway, long ago. She may have gone by the name of Myrine. Who's that? She's my mother. Your mother? You don't have a mother. Marcos told me he raised you. What did I tell you about talking? I see. There will be time to respond to your question, but that time isn't now. As long as you tell me what you know, sooner or later. You will have to trust me. You don't get to where I stand without credibility. My word is yours. And you can always trust Alexios. Why don't you go play, Phoebe? Let me and Anthusa talk. You say so. Nói leo này. I propose a trade. Help me. Help us get stronger. Strong enough to rid Corinth of the Monger permanently. A simple transaction, I assure you. You have a deal. A wise decision, dear Misthios. I haven't made it this far being a fool. I know when to take a chance. Then we're in business. Now, you've heard of the Monger? From what the worshippers say, he's someone I should watch out for. They're right. I'm sure his victims wish they'd been more vigilant. My eyes are Nói wide nhiều open. chi cô Then nghĩ you've đuổi. held your ground well. Khổ. You're not dead. Not tội nó yet, leo. anyway. But he's employed enough thugs to amass a small army. Now they're attacking people in the street, us included. He's been killing Hetera. Killing? We're smarter than that. But action must be taken before it goes that far. I'm not the only one who needs help. My girls, Damalis and Irina, are suffering too. More Monger trouble. I wouldn't doubt it. Work against their aggressors, and then it will be his turn to suffer. You'll find Damalis here at the spring, but Irina has gone to Bellerophon's garden. Rồi đi cứu hai em gái dưới trướng bà này. She's looking for Cleo, another Hetera, who's gone missing. I've been too distracted to help in the search. Has Damalis told you what's wrong? She hasn't told me much, but I know these girls as well as I know myself. Something's not right. Thôi rồi. I'll see what I can do for Tìm họ. Good. The Monger feeds his thugs. With the drachmi, he makes smuggling, weapons mostly, which is all the more lucrative now that he has a war to supply. So, if someone interrupts the Monger's supply, his men go hungry. Exactly. Go to his warehouse in the port of Lecheo and burn his cargo, Tốt all hàng of it. kia. We'll let chaos take care of the rest. Why rob people who can't put two drachmi together if he has a business? It's illegitimate, but gets him rich. Even the smuggling is a front. He steals slaves, innocents, who shouldn't be harmed, but his thugs can burn. Seems to me that burning his biggest source of income is asking for trouble. I want to put the new muscle I've acquired on show. Plus, violence is the only language he understands. I know many people who speak that language. Then the warehouse will be Rồi. cinders. Đi giúp bà này vậy.
Ai đấy? Nhiều nhiệm vụ chấp nhận. Một cô gái. À, ngay bên cạnh đây à? Đi theo chiếc thuyền đó. Đều thuộc chuỗi nhiệm vụ này hết. Vùng đất vô pháp. Rồi, xem So nào. you're here to help us, Damalis đây hả? Lysias? You don't look like a monger spy. I'm more the in-your-face type. You have a monger problem, Damalis? I might. One of my regulars has changed. He was a decent man once, but now he's gone bad. Corinth seems to have a shortage of decent people. I need someone with muscle to figure out what's behind the change. Why he's different. He's gotten you scared. He asks me questions I don't know the answers to about our drachmi, where we keep money, what Anthusa invests in, as though we're Athenian aristocrats. Can't Anthusa intervene? I'm not naive. I won't expose the others to this, so we can go after them next. He might anyway. Sounds like he needs answers. Thằng kia thăm dò. Who was he Thăm dò before tài all chính của this? hội này. Obsessive, but never threatening. Của He hội didn't đại điểm. stand out in symposiums until he had his drachmi act for him. Well, something sure giving him courage now. I'll see what he has to say for himself. If he's not lurking around here, he'll be at his house. I want this to end today. It will. People tend to show their true selves to my spear, whether they like it or not. Ngay gần đây hả? 500 mét. Cũng chả gần. Best stay out of sight. Ôi chết. Từ từ. Lối nào đi nhanh hơn không ta? Xa vãi chưởng ạ. Come on. À mà quên mình thẻ tele ở đây mà nhỉ. Tiên đi chạy bộ. Ngu thật. Đầu với cháo. Vô khỉ. Ôi rồi. Chót rồi thì đi tiếp vậy. Lại con bé này. Good, you found me. What are you doing here? I heard the Mali's talking about her crazy client earlier, and I wanted to help. Khổ vãi. Thôi rồi. You may be right. I could use you. See? That was my plan all along. Nhưng mà tôi nghĩ con bé của gì cũng kiểu chủ quan, nó sẽ gây chuyện để xem. I've been here, spying, and I heard him mumbling to himself. He's weird. But maybe if I tell you what he said, it could help? Let's hear it. Let me think. Tối He này said gặp ai đó trong something trang trại about lợn having của to meet Fire. someone at Faye's pig farm tonight. That could help. It could. Did he mention why?
to get something from them. A deed to some land, I think he said. Well, that's something. What else? Oh, he said their name. The Nomenes. Wonder who that is. Good to know. Thank you, Phoebe the spy. Not bad, huh? Time to act. Listen closely. You sneak inside and see what you can find in his house while I distract him. Quiet like a mouse. Good. But if you get caught, run. Right out the door. We'll meet afterwards. Promise? I'm ready. Let's go. Ok, chuyên nghiệp quá nhỉ. Đây là hướng đây. No, but I know you. If Miron sent you, tell him I was going to pay him back this very night. No one sent me. We need to talk. I know you're up to something. Something? Something could be anything. You have nothing on me. You're going to Thea's pig farm and meeting some like-minded person there, I hear. Where did you Vì không biết trộn cái gì. Vân vân. wrong. Dead wrong. They owe you a deed to some land. What that land will be used for, I don't know. A spy? What else do you have on me? Phoebe tranh thủ trộm tiền luôn ạ. Đúng kiểu hôi của. Minis. The Nomenes Mọi will thứ be đúng hết quite luôn. upset if I don't let Chắc you chắn meet là him tôi trí nhớ tôi không sai rồi. How? Chỉ vừa What mới do you want? xong rồi. I know about the malice, and as her malice. client, you seem to think she owes you something. I do love her, you know? With my whole heart. And yet, you're scaring her. Better me than another more careless man. Either I hurt the malice or I'm killed. That's not love. It's weakness. You say it as though I don't know. He knew that too. That's why he's making me. Who's making you? Tell the malice I'll Không stop. phải mức kinh, không phải tạo ra mà là kiểu ép tôi làm thế. Here, old man. Kiểu make somebody to do something. Ép là kiểu khiến nào đó làm gì. Let's see what we À, found. make somebody do something. I Nhầm. wonder what this means. What's this? A coin purse. These things aren't very Ôi nice, của. though. If he's rich, why have all that junk? He must have just gotten paid. I've seen that iron poker used before. Tranh thủ He vãi chưởng didn't trộm have a tiền luôn furnace. ạ. Why does he have this? It's not used for fire. It's a weapon for torture. I saw someone use it in Phokis. Someone huge. Huge like the monger? Just like the monger. Cái đấy là để tra tấn à? What does the letter say? It's mean. It says he'll get hurt if he keeps doing things wrong. I thought as much. And it says more. That he needs to bring the malice to a place here in Corinth. There's directions. What do you think it is? Don't know, but I'll find out. Right behind you. Not this time. Go to the malice and wait for me there. Con bé không nghe lời cho xem. Please. You've done enough for today. It could be dangerous. I'll come find you after. Không nghe lời cho xem. Fine. Oh, I almost forgot. I got the sword from you from his house. Thế à? Trộm vũ khí luôn. You're a good thief. Place to bring the malice. A prison? I should find out. À đúng rồi, chỗ em bị cấm mấy này. Lần trước tôi bị chẳng may đi vào trong này cái bị bọn lính nó báo động, nó còn truy nã, gọi cả lính đánh thuê các thứ đến luôn ạ. Làm thế nào nhỉ? Đông vãi.
believe you did that! Chết. Rồi thế đó bị truy nã rồi. Nhanh khẩn trương. It's blood. Lots of it. Trước khi có lính đánh thuê tới truy nã mình. A lock of hair. Tóc. Smells familiar somehow. Cho chỗ tra tấn đây. What is this? Chains. Oil. Euros con cá. Thằng này hả? Level 42 thu một level. Thằng này chịu sát thương cận chiến ít hơn ạ. Bị ăn sát thương tên thì nhiều hơn. Can't be what I think it is. Gotcha! Alright, you little shit. Who sent you? Khổ Phoebe này. What are you doing here? I wanted to help. Give her here. Leave Phoebe, now! Don't take another step. You're brave coming here. You want a whipping? The monger would love to take you on. He'd rot in the underworld for that. Prude, this is Corinthia. Khỏi thể dính gặp Anything underworld đây goes là in âm this phủ. Sexandron, and the monger will be satiated. Phòng tình dục. You're as sick as he is, Worm. Whether they like it Phòng or này not, phòng the BDSM victim à? he likes gets his special treatment. I'll tell him you volunteer. You'll get my special treatment right now. I'll fucking kill you. Chỉ nói. Ai à? Nào. Chết. Đơn giản. Quá là thằng đánh thuê. Ủa nhá. Damalis. Nhiệm vụ gì đây? Anything a mercenary can do for you, statesman? You're the mercenary my lovely Anthusa spoke of. Anthusa đáng yêu của tôi nói đến kinh quá nhờ. Người tình của bà kia. Your Anthusa? I didn't know she was tied down. Không phải bị trói vào đây không, đã kiểu như có cái gì à? Có gọi là có chồng ấy. There is someone else who's caught her eye. Only one person? A penniless writer who whispers empty words into my Anthusa's ear. I've heard she doesn't even bestow gifts upon my love. She's clearly using her. So where do I come into this? Maybe if someone with Anthusa's approval found a reason to dispose of this writer. Phát là thằng lão này muốn mình giết một cái thằng nhà văn này á? I should send her to Hades then. You have good instincts, Misthios. I want her dead. I'm the one for the job. Thank you. Please be discreet. Leave it to me. Cái 193 mét. I should be careful. High security here. Đấy, đoạn này mấy lần tí nữa thì nhảy từ trên này xuống y rằng vào đúng cái chỗ vùng đỏ. Giết bà này à?
Chứ sao toàn chị em này? Không phải là nhà thổ không? Cảm giác tệ quá. Trả tiền đi, được không? Xong rồi đây. Have you killed her? She's no longer your concern. You do fine work, mercenary. Take this as thanks. Happy to help. Kìa, từ Drake Me cơ. Alexios, your little friend beat you back. You made it. And fast. I know all the shortcuts now. Kìa, thuộc hết tất cả đường cắt. Nên tha thứ hay là nên bảo đừng làm thế nữa nhở? Tôi nghĩ là nên bảo đừng làm thế nữa, kiểu đặt cái gì nguy hiểm quá. Okay. I promise it's for your own good. This time especially. What happened to you? I just left the Monger's sex andron, if you can believe it. And it's where you were headed. No. It's true. Your client was being forced to take you there. And we found these. What does this mean? It means the Monger got to him. He does have his hand in everything. At least I know how to deal with him now that I know what he's after. He'll leave you alone now. He gave me his word. So, we really can trust you, can't we? We're not all so easily blackmailed. We sure had the money. And it was kind of fun too. There's nothing scarier than the unknown, and you've protected me from it. Thank you. Phá hủy tài nguyên. Ok. Đi theo tích chiếc thuyền đỏ cảng vô đột phát, đốt hàng hóa. Có Erina nữa, giúp Erina 56 mét khá gần đây. Cleo! By Aphrodite. Cleo better get back here soon. Cleo. Bạn sẽ phải giải quyết trong thời phàm trần là như nào? Tôi bạn với thần Aphrodite đây. When you have one of their messengers at your service. How did you know I needed help? Anthusa told me you could use a hand. Cleo, one of our girls, didn't meet me for prayer this morning. She wasn't at home either. I'd go investigate, but I'm not sure what I could do on my own. She might have been taken. I asked around. One of our clients said he saw Cleo brought aboard the ship. The men were armed, so there was nothing he could do. Tôi nghĩ sẽ bị bắt cóc của nô lệ rồi. I pay a lot of drachmi to get her back. Okay. Armed. Take me to the ship. We'll get Cleo back. Chỉ đường đi. Follow me. Who do you think took her? It wouldn't be the first time the Mongols men came after one of us. Come on. Tôi chết rồi, thằng gì đánh thuê. Đừng anh ơi. Mày quá, không đi chỗ rồi. Đấy. Khổ thật đấy. Bị truy nã vậy.
Em thành phố đi chậm hơn cả vậy, chạy bộ ạ. Khổ vãi chưởng. Corinth may have a bad reputation, but it wasn't always that way. We used to be safe. Until the monger. We're not sure why he came here, but Corinth is worse off because of him. Có lẽ thằng Monger này cũng là một thằng thành viên của Cosmos. Ella, come on. Đến nơi rồi à? There. That's the boat our client described. Please, get her back safely. Từ thế này không ổn rồi. Phải lấy Andrestia vì mới chơi được. Clio sẽ chết thì con tàu bị phá hủy. I posted the quest on the ship's board. I have a good feeling about this one. Welcome back. Gì? Một người bạn đáng để chết. 6.000 cách 6 cây số. Những câu chuyện thất lạc của Hy Lạp. Cái này là kiểu một cái thần thoại đúng không? Nhiệm vụ kiểu DLC, những nhiệm vụ DLC thần thoại gì đấy. Thôi giờ cứ nhận đã. Còn làm hay không là chuyện khác. One of the cultists is there, Alexios. His name is Hippokrates. You reading my messages, Varnavas? I may have taken a peek. Did you find what you were looking for in Athens? A few clues, but this won't be easy. Well, it's a good start. All we can do now is trust the path the gods have laid out for us. I'm not the only one looking for my mother. The cult that wanted people ousted, they're also on the trail. Ah, they're no match for you. You got that right. Ra biển rồi thì không có thằng ý thuê thì truy nã mình nữa. Chuyện kia đi nhanh nhỉ? Video sẽ chết. Tàu phá hủy, vậy chúng ta là cướp tàu. Xa quá. Get that sail up! Arrows at the ready! More oars! Keep up the speed! Bows ready! More speed! Now! Cứ vào thôi. Report! Follow my lead! Follow my lead. Mất rồi. Ai à? Ái à? Chết rồi, làm nào mở? Làm nào cứu con kia nhở? Toang thế. Làm nào cứu cái này nhở? Ôi. Đây rồi.
I'm here to rescue you. Rescue me? You sunk my boat, pirate. À. Me, an outlaw. You wound me. What are you talking about? Misthios, please. We were heading to Mykonos, which is safe. If you'll take me there, I can pay you the toll I would have paid my crew. Tại sao muốn đến Mykonos? All right, I'll get you there. Next time my crew docks at Mykonos, you can depart. In the meantime, welcome aboard. Thank you, Misthios. This is what's best, I promise. Người hộ tống. Cách 8 cây số ạ. Xa vãi. Mykonos 8 cây số, đi đâu bây giờ? Mykonos ở đâu nhỉ? Ui, đây ạ. Chắc trêu. Tôi có thể tê lê ra đây rồi tê gọi thuyền được không ta? Có vẻ là được. Có vẻ chơi kiểu đấy được. You've more than made up for killing my abductors, Misthios. Thank you. Do me a favor and tell your friends the truth next time. I'll consider it. Put my coins to good use and wish me luck. Good luck. Khổ là cho con bạn tưởng con này bị bắt cóc, hóa ra lại phải nó cố tình đến đây ạ. Con đến đây tại sao đến đây thì không nói. Đi theo chiếc thuyền đỏ. Đưa Elina quay về cảng. À cái này đưa con kia đi ấy rồi. Cho nên không lựa chọn theo cái đường ấy nữa. Đảo có thể cắt bụi cả một lượt phát. Ô chết rồi. Chết rồi, cái nhiệm vụ này tôi còn chưa làm xong cơ. Bị nhảy cóc nhiệm vụ à? Magolis. Các cái chỗ là tìm ở tiếng bàn thờ rừng. Trại quân sự Chosen. Đây trại quân sự Chosen phía nam. Cát bụi về với cát bụi. Cứ làm cái này đã. Hơi hỗn loạn tí. Làm nhiệm vụ hơi hỗn loạn tí mà cũng được. Đây đốt nhà kho này. Can thiệp của Thiên Chúa.
Come on. What happened? Where is Cleo? Your friend didn't need rescuing. She hired that ship to get out of Corinth and go somewhere safe. So, she's really gone? She's not coming back. No. Thank you. I'll let Anthusa know. Guess I'll be alone at prayer tomorrow. You promise she's safe? You have my word. Khổ vãi. At least all the excitement is over. Things can get back to normal now. Kia lẳng lặng bỏ đi ạ, bỏ trốn. Không nói gì. At least all the excitement is over. Things can get back Rồi. to normal now. Được xong cái nhiệm vụ này. Còn cái là đốt cảng. Ngay gần đây rồi. Cái nữa là chúng ta phải đi đến cái phía nam của cái trại này không? Trại quân sự Trojan. Xong 2 nhiệm vụ chính. Ngoài ra chúng ta có nhiệm vụ phụ là người thừa kế ký ức nhiệm vụ Atlantis, người cưỡi ngựa đến. Cái này là nào nhỉ? Hoàn thành nhiệm vụ giữa hai thế giới. Không hiểu lắm. Số phận Atlantis là di sản thanh kiếm đầu tiên. À, cái này hai cái nhiệm vụ 2 DLC. Cái này là 2 DLC. Thế giới và nhân vật. Còn cái đống nhiệm vụ này là tôi không hiểu lắm này. Nhiệm vụ hỗ trợ. Câu chuyện thất lạc của Hy Lạp. Nói chung là những cái này là nhiệm vụ kiểu truyền thuyết đúng không? Kiểu nhiệm vụ truyền thuyết. Giải phóng tù nhân. Skiros. Nó chỉ là một cái kiểu một chuỗi nhiệm vụ phụ, nhưng mà nó kiểu một chuỗi dài, một chuỗi nhiệm vụ phụ dài chút để chúng ta khám phá vậy. Không hẳn là một kiểu ấy, không hẳn là DLC, nhưng mà nó là một cái nhiệm vụ phụ kiểu dài hơi mà nó có chiều sâu kiểu vậy. Xem nào nên làm cái gì hay là nên là đẩy tiếp câu chuyện chính ta. Quy là có nhiều nhiệm vụ phụ mới quá, rất là muốn làm. Lalaya sư tử Demon.
Nói chung là tôi lên được cái tầm level 43 này là tôi có thể đi được khắp mọi nơi đấy. Không còn cái vùng đất nào gọi là có level nó gọi là bị giới hạn. Có Lemnos này, 43, 48 này thì có vẻ là khó này. Và Thassos cũng thế. Và Lemnos thì đến 46, 50 luôn. Và bạn rất gọi là mạnh và có level yêu cầu cao nhất này. Macedonia chỉ yêu cầu 40 đến 43. Còn Achaya nữa. Achaya là 43, 46. Cái vùng này là nó level khá cao thôi. Còn lại gần chả có vùng nào tôi không đi được. Tôi nghĩ là chúng ta sẽ kiểu đi đến đâu làm nhiệm vụ đến đó. Có thể làm nhiệm vụ chính ở cái vùng Corinthia, chúng ta sẽ làm những cái nhiệm vụ phụ ở cái vùng Corinthia này, kiểu vậy. Quay đây làm cái nhiệm vụ này cũng được này. Xong đi nữa này. Khám phá toàn bộ cái điểm chấm hỏi ở cảng Piraeus. Có lẽ là như thế đã đi. Hiện tại chúng ta sẽ tạm dừng chơi tại đây đã. Gặp lại các bạn trong video sau. Cảm ơn các bạn theo dõi.